안녕하세요. 잘 들리죠? 네. 자, 오늘 다들 토픽 시험 보러 가서 자, 이 옛날은 아니 한 커플이 이렇게 소소히 말다툼을 해요. 말다툼을 하는데 có một câu chuyện là có một câu chuyện là có một cặp đôi này thì có một cái trận cãi vã nhau. 남자친구가 먼저 야, 나는 너를 대학 입학 오리엔테이션에서 봤을 때부터 좋아했어. Và người con trai thì nói là anh đã nhìn em, thấy em từ hôm OT ở trường và anh đã thích em từ lúc đấy rồi. 근데 여자친구가 그러는 거예요. 나는 사실 고3 때 수시 면접 보러 왔을 때도 봤다. 그때부터 너랑 학교 같이 다니고 싶었어. Nhưng mà người con gái thì lại nói là thật ra thì là em nhìn thấy anh từ hồi mà mình đi thi đại học cơ, và lúc đấy thì em muốn là đi học cùng trường với anh nên là em biết anh trước, em thích anh trước. 그래서 여자가 그러니까 내가 먼저 널 좋아한 거야라고 얘기를 했어요. Và người con gái nói rằng vì vậy nên là em mới là người thích anh trước. 그랬더니 남자친구가 아니야, 그래도 내가 먼저 고백했으니까 내가 먼저 좋아한 거야. Nhưng mà người con trai lại nói là không phải, nhưng mà anh mới là người tỏ tình trước mà. 그랬더니 여자친구가 또 그래. 그런 게 어딨어. 내가 먼저 널 발견했고 내가 먼저 마음에 널 품었으니까 그러니까 네가 OT 때 나를 좋아하게 된 거지. 내가 먼저 널 좋아한 거야. Nhưng người con gái lại phản bác lại là làm gì mà có chuyện đấy, em là người phát hiện ra anh trước, em là người mà để anh ở trong lòng trước, rồi lúc mà khi mà mình gặp nhau ở OT thì lúc đấy thì anh mới bắt đầu thích em mà. 어떤 것 같아요? 누구 말이 맞는 것 같아요? Mọi người suy nghĩ thì ai là người nói đúng hơn? ai là người có lý hơn? 이런 사소한 말다툼들이 이 세상에 되게 많죠. Ở trên thế giới này thì có rất là nhiều những cái trận cãi vã rất là nhỏ nhặt này, đúng không? 이게 그냥 이렇게 남자 여자 사이에만 있는 것도 아니고 이 신학자들도 이거 가지고 조금 싸워요. Không phải là chúng ta chỉ nói đến cái chuyện mà cãi nhau giữa hai người yêu nhau này, nhưng mà những cái nhà thần học ở trên thế giới thì họ cũng có một số những cái tranh cãi tương tự như vậy. 그 뭐라고 싸우냐면은 우리가 하나님을 먼저 믿어서 하나님이 우리한테 은혜를 베푸시고 사랑하시는 거야라고 주장을 하는 사람들이 좀 있고요. Có một số người thì chủ trương rằng là chúng ta đã tin Chúa trước nên là Chúa mới ban ân điển cho chúng ta. 또 반대편에서는 아니야, 하나님께서 먼저 은혜를 베푸셨으니까 우리가 믿는 거지라고 주장을 해요. Và có những người những người khác thì chủ trương rằng là không phải như vậy, mà Đức Chúa Trời đã ban cái ân điển cho chúng ta trước nên là vì vậy nên chúng ta mới có thể tin Chúa được. 어떻게 배웠어요? Chúng ta ở bên phe nào ạ? 둘 다 맞아요? 자, 오늘 말씀을 한번 봅시다. Chúng ta cùng xem phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay. 자, 노아의 이야기에서부터 우리가 어떻게 생각하고 어떻게 행동해야지 이런 다툼으로부터 상처받지 않을 수 있는지 한번 생각을 해보겠습니다. Chúng ta dựa vào cái phân đoạn Kinh Thánh hôm nay về câu chuyện của ông Noe thì mình sẽ biết được rằng là chúng ta sẽ có những cái ý kiến như thế nào đối với những tranh cãi như vậy. 내 거 볼륨 조금만 줄여주세요. 줄여줘. 오케이. 네. 오늘 먼저 본문이 나오기 전에 앞부분인 창세기 5장의 내용을 보면요, 하나님께서 직접 손으로 빚어서 창조하신 아담을 눈으로 본 사람들이 이제 5장에서 다 죽어요. Trước khi mà vào cái phân đoạn Kinh Thánh ngày hôm nay thì mình xem một chút ở đoạn 5, đấy là cái phần mà Đức Chúa Trời, những người mà Đức Chúa Trời đã trực tiếp người Adam là người mà Đức Chúa Trời đã trực tiếp tạo nên ấy, thì bây giờ đã chết rồi. 무두셀라가 마지막입니다. 노아의 할아버지인 무두셀라가 이제 마지막으로 죽고 나면은 이제는 아담을 직접 본 사람이 아무도 안 남아요. Và Methuselah là ông của Noe ấy, là người cuối cùng được nhìn thấy Adam. Và sau đấy thì không có ai biết Adam, không có ai được nhìn thấy Adam nữa. 그러니까 아담은 뭐라고 하겠어요? 하나님이 나를 직접 만드셔서 난 하나님을 직접 봤어라고 하고, 그 이후의 사람들은 하나님이 직접 만드신 아담을 내가 봤어라고 얘기를 했어요.
Và có nghĩa rằng là Adam là người duy nhất mà có thể nói được rằng là tôi là người đầu tiên được Đức Chúa Trời trực tiếp tạo dựng nên, trực tiếp nắn lên, và tôi là người trực tiếp được nhìn thấy Đức Chúa Trời. Và những cái người sau đấy ấy, thì có thể nói lại rằng là tôi là người trực tiếp nhìn thấy Adam là người đã được Đức Chúa Trời trực tiếp tạo nên. 그럼 그 다음 세대들은 어떻게 되겠어요? Vậy thì cái thế hệ tiếp theo sẽ thế 우리 nào? 할아버지가 그러는데 봤었대. Thế hệ tiếp theo là sẽ nói rằng là tôi nghe nói là ngày xưa là ông tôi đã nhìn thấy như vậy đấy. 그럼 어떻게 되겠어요? 하나님이 누군지 잘 모르게 되는 거죠. Và nếu mà cứ tiếp tục nói như vậy thì cuối cùng là họ sẽ không biết Đức Chúa Trời là ai. 그러니까 하나님은 이제는 더 이상 이 땅에 살고 있는 어른들 사이에서는 옛날 이야기에 등장하는 분이 돼버린 거예요. Và vì vậy Đức Chúa Trời sẽ trở thành một cái đấng mà chỉ xuất hiện trong những cái thời của các tổ phụ của những thế hệ tiếp theo. 바로 그런 시대가 창세기 6장에 있는 노아의 시대였어요. Và cái thế hệ đó chính là cái thế hệ của Noe, bắt đầu từ đoạn 6. 그러니까 본문 4절을 우리 다시 한번 읽어봅시다. 4절부터 6절까지 한번 다시 읽어봅시다. Chúng ta cùng sát cho 4절부터 6절까지. câu 4 đến câu 6. 2, 3. Vào thời ấy giờ và những người khổng lồ xuất hiện. Vì con trai Đức Chúa Trời ăn ở với con gái loài người rồi sinh ra con cái. Đó là những anh hùng thuở xưa, là những người danh tiếng. Đức Giê-hô-va thấy sự gian ác của loài người lan tràn trên mặt đất, và chúng chỉ luôn toan tính những mưu đồ xấu xa, thì Ngài lấy làm tiếc vì đã tạo dựng loài người trên mặt đất và đau buồn trong lòng. 우리 4절 올려놔 주세요. 오늘 4절에서 보면은 네피림이라고 하는 이름이 나오는데, 네피림이라고 하는 사람들은 엄청 힘이 센 거인들이었어요. Ở trong câu 4 ấy, cái bản dịch này thì không có, nhưng mà 보통 이제 골리앗 같은 사람들을 아낙자손이라고 하는데, 아낙자손이 네피림의 후손이에요. ở trong bản dịch tiếng Việt của mình không có, nhưng mà cái người mạnh dạn ngày xưa, anh hùng có danh tiếng ấy, là cái dân tộc Nephilim, là cái dân tộc có thể nói là tổ phụ của người Philippines, của 땅 위에 사는 그 인간들은 자기들을 용사라고 부를 만큼 힘으로 권력을 만들었어요. Và để được gọi là những cái anh hùng có danh ở trên mặt đất ấy, thì là những người đấy đã sử dụng quyền lực hay sử dụng sức mạnh của mình để có thể chinh phục. 그리고 나서 그 힘으로 명성을 올리는 거예요. Và sau đó thì sử dụng cái sức mạnh đấy để có thể được vinh danh khắp mặt đất. 그런 사람들은 어떻게 되겠어요? 자기가 하나님보다 더 높다고 생각해요. Và những cái người như vậy thì suy nghĩ rằng là bản thân mình lớn hơn, cao hơn Đức Chúa Trời. 그런 걸 우리가 뭐라고 부르냐면은 교만이라고 불러, 교만. Và chúng ta gọi những cái điều đấy là sự kiêu ngạo. 인간이 짓는 가장 큰 죄가 교만이에요. Cái tội lỗi lớn nhất của con người đấy là sự kiêu ngạo. 교만이라는 거는 하나님이 우리의 창조주이시다는 것을 잊어버리고 자기의 명성을 높이기 원하고 자기가 권력의 자리에 앉으려고 하고 자기가 모든 것을 가지려고 하면서 하나님을 무시하는 거예요. Sự kiêu ngạo đấy là việc mà chúng ta quên mất đi rằng Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo nên con người, và tự mình nâng cao cái danh tiếng của mình, và muốn ngồi vào những cái địa vị hay quyền lực cao, rồi là coi thường cái sự hiện hữu của Đức Chúa Trời. 여러분, 에덴 동산에서 이브가 선악과를 먹게 될 때 사탄이 욕한 내용이 뭐였는지 혹시 아시나요? Chúng ta có nhớ rằng là ở trong vườn Eden, khi mà Eva bị con rắn cám dỗ ăn cái trái biết điều thiện điều ác, thì cái nói gì không ạ? Khi con rắn nói gì không? 기억날 듯 말 듯한데 대답하기 애매하죠. 자, 제가 알려드릴게요. 자, 사단이 뭐라고 이브에게 유혹을 했냐면, 너가 이걸 먹으면 눈이 밝아져서 하나님처럼 될 거다라고 유혹했어요. Con rắn cám dỗ rằng là khi mà ăn trái này thì mắt sẽ được mở ra và trở nên giống như Đức Chúa Trời. 실제로 이브가 선악과를 먹고 나서 그 다음에 어떻게 했어요? 눈이 밝아져서 자기에게 뭐가 좋은 건지를 스스로 판단할 수 있게 된 거예요. Nhưng mà thực tế thì khi mà ăn cái trái cây đó vào thì là mắt được mở ra và phân biệt được điều thiện, điều ác, và tự mình phán đoán được đâu là điều thiện, đâu là điều ác. 하나님께 선한 걸 보는 게 아니라 나한테 좋은 게 뭔지를 판단을 하고 내 마음대로 하면서 내가 하나님의 자리에 올라가려고 하게 되는 거예요. Khi mà ăn cái trái cây đấy vào, không phải là trở nên giống như Đức Chúa Trời, nhưng mà khi ăn vào rồi thì tự mình sẽ cho rằng điều nào tốt cho mình, điều nào không tốt cho mình, và cố gắng
từ bỏ đi cái quyền cai trị của Đức Chúa Trời. 하나님께서 그걸 죄라고 하십니다. Và Đức Chúa Trời gọi đó là tội lỗi. 이제 이 창세기 6장에 와서 노아의 시대에는 그런 죄들이 세상에 가득 차게 됩니다. Và ở trong đoạn 6 này thì cái tội lỗi đó đang đầy rẫy mặt đất. 그러면은 이렇게 죄로 가득 찬 세상을 하나님이 어떻게 하셔야 될까요? Vậy thì Đức Chúa Trời sẽ làm gì với một cái thế giới đầy rẫy tội lỗi này? 어떻게 하셔야 될까요? Chúa làm gì? 우리는 하나님께서 사랑이시고 끝까지 참으시는 분이라는 걸 알고는 있는데요. Chúng ta biết rằng là Đức Chúa Trời là đấng yêu thương và là Ngài sẽ nhẫn nhịn, Ngài sẽ chịu đựng cho đến cuối cùng. 근데 또 동시에 하나님께서는 죄를 심판하시는 준엄한 심판자시에요. Nhưng mà đồng thời thì Đức Chúa Trời cũng là đấng mà phán xét tội lỗi một cách rất là nghiêm ngặt. 그리고 오늘 창세기 6장에서는 하나님께서는 심판을 선택하셨어요. Và ở trong đoạn 6 ngày hôm nay thì Đức Chúa Trời đã lựa chọn cái sự phán xét. 자, 본문 7절을 한번 읽어봅시다. 시작. Chúng ta đọc câu 7, 2, 3. Đức Chúa Va phán rằng ta sẽ hủy diệt khỏi mặt đất loài người mà ta đã dựng nên, cho đến loài súc vật, loài chim trời, vì ta. 하나님께서 인간들을 지면에서 쓸어버린다, 없애버린다라고 하신 거예요. Đức Chúa Trời nói rằng là Ngài ta sẽ xóa sạch khỏi mặt đất loài người mà ta đã tạo dựng. 그리고 하나님께서 인간들을 지었음을 한탄한다라고 말해요. Và Đức Chúa Trời thấy lấy làm tiếc vì đã tạo dựng nên loài người. 얼마나 하나님이 괴로우셨을까라는 걸 우리가 좀 알아야 돼요. Chúng ta phải ở đây chúng ta phải biết được rằng là Đức Chúa Trời đã cảm thấy rất là đau khổ như thế nào khi mà phải làm điều này. 여기서 우리가 이 성경을 오해하지 말아야 되는 내용이 하나 있는데요. 우리 좀 기억해야 되는 부분인데 우리 6절에도 나오고 7절에도 나오고 하나님께서 한탄하셨다라는 내용이 나와요. Ở đây thì chúng ta cần phải hiểu rõ một cái nội dung, đấy là ở trong câu 6, câu 7 đều nói đến đấy là Đức Chúa Trời lấy làm tiếc vì đã tạo lên loài người. 어때요? 하나님이 한탄을 하시고 후회를 하시는 분일까요? Chúng ta thấy thế nào ạ? Đức Chúa Trời có phải là đấng lấy làm tiếc, có phải là đấng hối hận về cái việc mình làm không? 자, 여러분에게 어떤 사람이 다가와가지고 야, 하나님은 전지전능하다며. 근데 왜 처음부터 인간들이 타락할 걸 모르고 그걸 만들어 놓고 나서 후회를 하고 그러시냐? Nếu như giả sử có một người đến với chúng ta và nói rằng này, mà có thấy rằng là Đức Chúa Trời là đấng toàn năng, nhưng mà tại sao nếu như vậy thì Ngài sẽ biết chắc rằng là con người sẽ phạm tội, sẽ sa ngã, nhưng mà tại sao mà Ngài vẫn tạo lên con người như vậy? 그럼 안 믿는 친구들이나 이렇게 좀 신천지 같은 데 다니는 친구들이 와가지고 여러분한테 물어보면 뭐라고 대답할 것 같아요? Những cái người không tin hay là những bên tà giáo mà đến hỏi mình như vậy thì chúng ta sẽ trả lời như thế nào? 그러네. mình 내가 잘못 믿었나? hay là mình tự dưng mình nghĩ là người ta nói cũng vẻ có lý, có lẽ nào là mình tin nhầm không? 자, 여러분 잘 기억해야 돼요. 그래서 이거. Vì vậy nên là chúng ta cần phải nhớ rõ điều này. 여기에 지금 한국어도 그러고 베트남어 성경도 그러고 여기에 한탄이라는 뜻이 약간 후회한다라는 뜻으로 지금 번역이 돼 있어요. Chúng ta ở trong kinh thánh tiếng Hàn hay là tiếng Việt của mình cũng như vậy, thì cái phần này, cái chữ này được dịch là lấy làm tiếc hoặc là cảm thấy hối hận. 근데 원래 여기 히브리어 원어, 성경 원어에 있는 단어가 나함이라고 하는 단어인데 이 나함이라는 단어가 후회로도 번역이 되지만 고통스럽다라는 뜻이 있어요. Nhưng mà chúng ta quay lại về cái kinh thánh nguyên gốc, cái bản nguyên nghĩa của kinh thánh là bằng tiếng Hebrew ấy, thì nó có nghĩa là naham, nghĩa là cũng có mang nghĩa là hối hận, nhưng mà cái nghĩa về sự đau đớn, đau khổ thì nó mang nhiều ý nghĩa về đau đớn, đau khổ nhiều hơn. 그러니까 우리말이나 이런 한국말이나 베트남어나 이렇게 이 뜻을 정확하게 번역할 수 있는 단어가 없기 때문에 그냥 한탄과 후회 이런 식으로 번역이 돼 있는 거지, 실제 의미는 하나님의 의도를 벗어난 인간들로 인해서 하나님의 마음이 정말로 고통스러웠다라는 뜻이에요. Vì vậy nên là bởi vì là tiếng Việt hay tiếng Hàn nó không có một cái từ nào để có thể miêu tả hết được cái ý nghĩa của cái từ gốc ở trong tiếng Hebrew, nên là chúng ta mới dịch là thành lấy làm tiếc hoặc là hối hận. Nhưng mà chính xác ra cái nghĩa của cái từ này nghĩa là mang ý nghĩa là Đức Chúa Trời rất là đau đớn, đau khổ về việc mà phải phán xét và nhìn thấy con người tội lỗi như vậy. 여러분도 성경을 오해하지 마시고 하나님께서 자기의 결정을 후회하셨다는 뜻이 아니라 하나님이
매우 고통스러워하셨다라는 뜻이라고 여러분 정확하게 기억하고 계셔야 됩니다. Chúng ta phải nhớ rằng là khi mà đọc đến cái đoạn này mình đừng có nghĩ rằng là Đức Chúa Trời đang hối hận về việc tạo nên con người, nhưng mà phải biết rằng, phải nhớ rằng là đây là cái việc mà Đức Chúa Trời rất là đau khổ trước cái tình trạng của con người. 예, 안 믿는 사람들이 성경을 비난하거나 또는 신천지 같은 이단들이 여러분들 꼬셔가지고 야 이런 것도 교회에서 안 가르쳐줘, 우리 가르쳐줄게 하고 우리랑 성경 공부하자 그럴 때 홀랑 넘어가시면 안 돼요. Vì vậy nên là khi mà những cái người không tin mà có những cái sự phản bác như vậy thì mình đừng bị sa ngã, hay là có những cái người bên tà giáo, bên Shincheonji ấy, Tân Thiên Địa mà đến và nói với mình là ở nhà thờ không dạy bạn những cái này đi học kinh thánh với tôi đi, thì đừng có bị lôi kéo bởi những cái điều đấy. 자, 그래서 오늘 본문에 보니까 7절에 보니까 하나님께서 하나님을 잊어버리고 죄악에 빠져 있는 사람들로 인해서 극심한 고통으로 인해서 심판을 하게 되셨다는 거예요. Và trong đây thì Đức Chúa Trời rất là đau khổ, với một cái tấm lòng đau khổ đấy, và phải phán xét loài người vì đã quên đi Đức Chúa Trời và chìm đắm trong tội lỗi. 그러면 그냥 이제 심판만 하고 끝나버리면 하나님 이야기가 아니겠죠. Nhưng mà nếu mà chỉ phán xét không thôi thì đấy không phải là câu chuyện của Đức Chúa Trời. 자, 우리 8절하고 9절 읽어봅시다. Chúng 8절 ta 9절. cùng xem câu 8 câu 9. 2, 3. Nhưng Noe được ơn trước mặt Đức Giê-hô-va. Đây là dòng dõi của Noe. Trong thế hệ mình, Noe là một người công chính và trọn vẹn. Ông cùng đi với Đức Chúa Trời. 우리가 많이 들어보기도 했고 매우 중요한 키워드가 여기 몇 개 나오는데요. 우리 8절에 은혜라는 게 나오죠. Ở trong hai câu này thì có một số từ mà mình cần phải nhớ, đấy là ở câu 8 thì có từ được ơn. 그죠? 그리고 9절에 노아가 어떤 사람이었다 그랬죠? Ở câu 9 thì miêu tả Noe là một người như thế nào ạ? 노아는 의인이었다고 하고 Noe là một người công chính, 그 다음에 노아가 완전한 자였다 하고 là một người trọn vẹn, 그리고 나서 하나님과 동행했다라고 나와요. và là một người cùng đi với Đức Chúa Trời. 이 네 가지를 여러분이 잘 기억해야 돼요. 따라해 봅시다. 은혜. Chúng ta cùng nhắc lại ạ. Ân điển, được ơn. 크게. 은혜. 예. 의인. Công chính, 완전한 자. trọn vẹn, 하나님과 동행. cùng đi với Đức Chúa Trời. 한 번 더 해주세요. 한 번 더. Một lần nữa nha. Được, 2, 3. Được ơn, công chính, trọn vẹn, cùng đi với Đức Chúa Trời. 네. 이 네 가지를 여러분이 꼭 기억해야 되는데 그 중에서 가장 첫 번째로 중요한 부분이 노아가 여호와께 은혜를 입었다라는 말씀이에요. Đây là 4 cái từ quan trọng mà chúng ta cần nhớ, và cái từ đầu tiên mình cần nhắc đến đấy là từ được ơn, hay là Noe là một người được mặc lấy ân điển của Đức Chúa Trời. 자, 오늘은 좀 공부하는 내용이 많은데 여러분이 잘 들어야 돼요. 이 문장을 히브리어 원문으로부터 직접 번역을 하면은 노아는 여호와의 눈에서 은혜를 찾았다라고 직역이 돼요. Và cái câu này ở trong nguyên nghĩa tiếng Hebrew khi mà dịch ra là Noe là một người Đức Chúa Trời nhìn thấy cái ân điển 여호와의 눈에서 은혜를 찾았다. 네, 여기 여호와의 눈에서 은혜를 찾았다. 노아는 여호와의 눈에서 은혜를 찾았다. Noe tìm thấy được cái ân điển ở nơi hay là ở trong mắt của Đức Giê-hô-va. 네. 근데 이 문장을 두 가지 방식으로 해석을 할 수가 있는데 Và cái câu này thì có thể hiểu được bằng theo hai ý nghĩa. 첫 번째 방법은 이 앞에 이 6장 앞에 부분의 내용이 여호와의 눈이 인간들의 죄악으로 인해서 고통과 근심을 일으켰기 때문에 노아는 그렇지만 하나님 보기에 좋았다라는 뜻으로 해석하는 방법이 하나가 있고요. Ý nghĩa thứ nhất đấy là như ở đằng trước mình đã nói đến cái việc mà Đức Chúa Trời đau khổ vì tội lỗi của con người và phải phán xét con người, thì mặc dù như vậy, trong cái sự tội lỗi, giữa cái sự tội lỗi của con người thì Đức Chúa Trời vẫn nhìn thấy Noe là một người rất là tốt. 두 번째로는 오늘 한국어 번역이 번역하고 있는 뜻인데 죄악으로 가득 찬 세상을 바라보던 여호와의 눈이 노아에게는 은혜로운 시선을 주신 거다라는 뜻이 있어요. Và cái ý nghĩa thứ hai mà mình có thể hiểu được đấy rằng là trong cái với
Đức Chúa Trời nhìn thế giới bằng một cái trong ánh mắt Đức Trời, khi mà Đức Chúa Trời nhìn thế giới thì là thế giới đầy dẫy tội lỗi, nhưng mà Đức Chúa Trời nhìn Noe thì với một cái ánh mắt đầy sự nhân từ hay là đầy ân điển. 그래서 첫 번째 방식으로 해석을 하면 아까 노아는 하나님 보시기에 좋았다라는 뜻으로 해석을 하면 그건 뭐냐면은 노아가 착한 일을 많이 하고 있었기 때문에 죄를 안 지었기 때문에 먼저 노아가 죄를 안 지었기 때문에 하나님이 보기에 좋았던 거다라고 해석하는 거고요. Và vì vậy nên là đối với cái cách hiểu thứ nhất là nói rằng là Đức Chúa Trời nhìn thấy Noe rất là tốt đấy, có nghĩa rằng là Noe đã làm rất là làm nhiều việc tốt này, không có phạm tội gì cả, nên là Đức Chúa Trời nhìn thấy Noe là một người rất tốt. 그럼 아까 처음에 누가 먼저예요? Vậy thì ai là người làm trước? 노아가 먼저 하나님을 잘 믿은 게 먼저라는 거예요. Đấy là Noe là người tin kính Chúa trước, đúng không? 근데 두 번째 해석을 하면 어떻게 돼요? Nhưng mà nếu mà mình phân tích theo cái ý nghĩa thứ hai thì sao? 세상은 죄로 가득 차 있었지만 하나님이 노아한테만큼은 정말로 사랑스러운 눈길을 바라봐줘서 노아를 사랑했기 때문에 노아가 그 다음에 의인이 된 거예요. Với cái cách phân tích thứ hai thì có nghĩa rằng là Đức Chúa Trời mặc dù nhìn thấy toàn bộ thế giới là rất là gian ác, nhưng mà đối với Noe thì Đức Chúa Trời lại nhìn Noe với một ánh mắt rất là yêu thương, với một với một ánh mắt tràn đầy ân điển dành cho Noe. Vì vậy là Noe mới có thể trở thành một người công chính. 어느 쪽이 맞는 것 같아요? Cái ý nghĩa nào thì đúng hơn ạ? 에? 잘 모르겠어요. 둘 다 맞는 것 같아요. 주로는 두 번째가 맞다고 봐요. Hầu như thì mọi người suy nghĩ rằng là cái ý nghĩa thứ hai sẽ đúng hơn. 근데 우리가 정말로 중요하게 생각하는 거는 이런 걸로 싸우는 게 중요한 게 아니라요. 변하지 않는 사실이 두 개가 있는데 이 두 개를 한번 우리가 생각해 보겠습니다. Chúng ta không có tranh cãi nhau về cái việc là vế nào đúng hơn, nhưng mà mình cần phải nhớ một cái điều không bao giờ thay đổi này là 첫 번째는 8절과 9절의 말씀이 순서가 8절이 항상 먼저 오는 말씀이라는 거예요. Thứ nhất đấy là với câu 8 câu 9 thì nghĩa là câu 8 luôn luôn là theo cái thứ tự thì nghĩa là câu 8 luôn luôn trước câu 9, đúng không? 그러니까 은혜의 말씀이 8절에 있어요. Và có nghĩa là câu 8 khi mà được nói về cái việc sự được ơn ấy hay là cái ân điển ấy, 의인의 말씀이 9절에 있어요. câu 8 và ở câu 9 thì mới nói đến công chính hay là người công chính. 자, 이게 첫 번째 사실이고, 자, 두 번째 사실은 8절과 9절 중에 어느 쪽도 뭐가 이유다라는 단서가 안 붙어 있어요. Và 때문이다가 안 붙어 있어요. Cái điều thứ hai chúng ta cần biết đến ở đây là trong câu 8 câu 9 này thì không có một chỗ nào không có một câu nào nối tiếp đó làm bằng một cái nêu ra lý do về cái điều này cả. Chỉ gọi là giống như kiểu chỉ là tường thuật, chỉ là kể lại thôi chứ không có nêu ra một lý do nào. 그러니까 이 두 가지를 조합을 하면은 한 가지는 정말로 해석이 어렵게 되는데, 자, 노아가 의인이었기 때문에 하나님이 은혜를 베풀었다는 해석이 안 돼요. Vì vậy nên là chúng ta không thể, khi mà ghép hai câu này lại với nhau ấy, thì mình không thể phân tích là bởi vì Noe là người công chính nên là Đức Chúa Trời mới ban cho Noe ân điển. 왜냐면은 이유에 대한 설명이 나오지 않으면서 8절이 먼저 나왔기 때문에. Bởi vì rằng là ở đây không có một cái câu nào giải thích về lý do của những cái câu 8 câu 9 này, nhưng mà ở đây chỉ nói theo thứ tự thì là câu 8 được nói đến trước thôi. 그러니까 이제 8절이 먼저 나왔으니까 무조건 노아가 은혜를 입었기 때문에 의인이 된 거야라고 100% 주장할 수 있느냐? 그럼 사실 그것도 아니에요. Vì vậy nên là chúng ta cũng không thể nào mà khẳng định 100% được rằng là Noe, bởi vì Noe đã được mặc lấy ân điển nên là đã trở thành người công chính. 그래서 가장 균형 잡힌 해석은 자, 아까 우리 처음에 커플 싸우고 있는 거 들으면서 한심했죠, 여러분? 그죠? 둘이 누가 먼저 좀 하면 무슨 상관이야. Vì vậy nên là giống như là cái ví dụ đầu tiên nói về một cái cặp đôi mà cãi nhau ấy, mình thấy nó rất là nó vô nghĩa, đúng không? Cãi nhau như thế để làm gì, đúng không? Thì đối với cái phần này cũng như vậy, cái phần kinh thánh này cũng như vậy, chúng ta có một cái cách giải thích mà tốt nhất, cân bằng nhất, đấy là 그러니까 가장 균형 잡힌 바른 해석은요. 어느 것이 먼저 날 것이 없이 자연스럽게 하나님의 눈으로 노아를 은혜로 바라보시고, 그리고 노아가
자연스럽게 하나님을 따르는 의인의 삶을 살아간 거가 거의 동시에 일어났다고 보시면 돼요. Chúng ta cái lời giải thích mà tốt nhất cho cái phần này có nghĩa rằng là không phải là Đức Chúa Trời nhìn Noe và ban ân điển cho Noe trước, hay là Noe là một người công chính trước, nhưng mà là cái việc mà Đức Chúa Trời nhìn Noe với một cái ánh mắt đầy ân điển, và Noe là sống một cái đời sống của một người công chính ấy, nó có thể là xảy ra đồng thời với nhau. 사람들은 항상 누가 1등인지 찾고 싶어하고 누가 먼저인지 알고 싶어하고, 그러니까 아까 남녀 커플들처럼 서로의 순서를 따지면서 싸워요. Con người chúng ta thì thường hay muốn tìm xem là ai là người trước, ai là người sau, muốn phân chia xem là cái thứ tự, giống như là cái cặp đôi vừa nãy cãi nhau vậy. 근데 진짜 중요한 건 뭐예요? Nhưng mà cái điều quan trọng nhất mà mình cần biết là gì? 누가 먼저 좋아한 게 중요해요? Có phải quan trọng là ai là người thích trước thì không? 둘이 좋아한다는 그 자체가 중요한 거죠. Chúng ta quan trọng đấy là hai người đang có một cái tình cảm với nhau thì là điều quan trọng, đúng không? Chứ không quan trọng là ai thích trước ai thích sau. 상대방이 내가 먼저 좋아했어 그러면은 정말 바른 커플은 그래 나를 먼저 좋아해줘서 너무 고마워 하면 되는 거예요. Một cái cặp đôi mà thật sự yêu nhau ấy, khi mà nói là anh là người thích trước thì cái người kia, đối phương sẽ nói rằng cảm ơn anh vì anh đã yêu em trước, đã thích em trước. 그래서 오늘 말씀에서도 중요한 건 뭐예요? 순서가 아니고 이유가 아니고 하나님이 나를 바라보셨다는 거, 그리고 노아가 하나님을 따랐다는 거. 이 두 가지가 제일 중요한 거예요. Vì vậy nên là cái phần hôm nay chúng ta cần, điều quan trọng hôm nay chúng ta cần ghi nhớ đấy không phải là Đức Chúa Trời đã ban ân điển cho Noe, và Noe cũng là một người công chính trước mặt Đức Chúa Trời. 그러니까 아까 말씀드렸던 은혜, 의인, 완전한 자, 동행, 이 네 가지가 어떤 것이 먼저 중요하고 어떤 것이 나중에 있고 한 게 아니라 어떻게 되는 거예요? 같이. Vì vậy nên là những cái từ ngữ vừa nãy mình vừa nhắc đến, đúng không? Được ơn này, công chính, trọn vẹn và cùng đi với Đức Chúa Trời ấy, không quan trọng là nó cái nào đến trước cái nào đến sau, nhưng mà chúng ta cần nhớ rằng những cái điều này có thể là sẽ đến cùng lúc với nhau. 그래서 창세기 6장의 노아는 하나님께서 은혜로 바라보셨고, 그리고 동시에 노아는 하나님을 바라보면서 하나님을 향해서 의롭게 살아가던 사람인 거예요. Vì vậy nên ở trong đoạn 6 này mới nói rằng là Noe là một người được ơn trước mặt Đức Chúa Trời, và ông là một người công chính trọn vẹn cũng như là đi cùng Đức Chúa Trời. 그리고 그렇게 하는 사람을 뭐라고 부르냐면은 완전한 자, 하나님과 동행하는 사람이라고. Và một người mà công chính, một người mà được ơn trước mặt Đức Chúa Trời thì ở đây được gọi là một người trọn vẹn và đi cùng Đức Chúa Trời. 자, 여러분 어떤 삶을 살고 싶으세요? Mọi người, chúng ta mong muốn sống một cuộc đời như thế nào? 그러니까 이게 우리가 예수님을 믿고 하나님을 믿는 삶이라고 하는 게 죄를 용서받고 그냥 구원받고 여기서 즐겁게 살고 끝. 어떤 것 같아요? Chúng ta nói là một cuộc đời mà một cuộc đời tin nhận Chúa, được Chúa tha tội, rồi sau đó được trở nên một con người mới. Khi mà chúng ta tin Chúa, được tha tội, trở nên một con người mới rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục cái cuộc đời đấy, và sau đó là kết thúc, đúng không? Hay là mình cần phải làm một cái điều gì nữa không? 오늘 노아의 말씀에서 보듯이 이게 떨어진 게 아니라 한 세트예요. Chúng ta không phải là giống như cái lời Kinh Thánh hôm nay ở trong Sáng Thế Ký nói về Noe. Chúng ta không có phân tích hay là phân chia nó ra theo thứ tự như thế nào, nhưng mà tất cả những cái lời nói về Noe này chúng ta coi nó là một bộ, một set với nhau, chứ không có phân tích ra thành một từ cái nào trước cái nào sau cả. 이렇게 하나님이 주시는 은혜, 그리고 우리가 살아가는 의로운 삶, 이 두 개가 함께 돼야지 하나님께서 우리를 완전한 자라고 부르시고 하나님과 동행하는 삶이 되는 거예요. Cái việc mà khi mà chúng ta được mặc lấy ân điển của Chúa Trời và chúng ta sống một cuộc đời công chính trước mặt Chúa, hai cái điều đấy xảy ra đồng thời với nhau thì chúng ta mới có thể được gọi là một người trọn vẹn trước mặt Chúa, một người đồng hành với Chúa. 자, 그러면 우리도 하나님께서 완전한 자라고 부르실 만큼 될 수 있을까요? Chúng ta vậy thì chúng ta có thể trở thành một người mà Đức Chúa Trời có thể gọi chúng ta là một người trọn vẹn không? 어떨 것 같으세요? Mình có thể trở thành một người như vậy không? 아멘? 아멘? 아멘입니까?
완전한 자라고 하기에는 좀 내가 모자란 것 같은데. hay là khi nói 대부분 là, 그렇죠? hầu như là chúng ta khi mà nói rằng là trở thành một người trọn vẹn thì mình thấy là mình vẫn còn thiếu sót nhiều đúng không? Mình không dám amen cái này đúng không? 자, 그래서 이제 우리 다시 이제 이 완전한 자라고 하는 게 조금 추상적이고 나는 좀 모자란 것 같기도 하고 그러니까 우리 이게 뭔지 완전한 자의 삶이 어땠는지 노아를 한번 살펴봅시다. Và khi mà nói đến là một người trọn vẹn thì chúng ta nghe nó có vẻ là hơi trừu tượng một tí, hay là mình cảm thấy là mình vẫn còn thiếu sót nhiều nên chưa thể gọi là một người trọn vẹn được. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ cùng xem là một người trọn vẹn là một người như thế nào. 우리 13절 14절 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng đọc câu 13, 14, 2, 3. Đức Chúa Trời phán với Noe: Ta đã quyết định tận diệt mọi người vì do chúng mà thế gian đầy rẫy điều hung bạo. Này ta sẽ tiêu diệt chúng khỏi mặt đất. Con hãy đóng một chiếc tàu bằng gỗ gô phe, chia thành từng phòng và chết nhựa chai cả trong lẫn ngoài. 자, 첫 번째 여기서 굉장히 중요한 사실이 하나 나오는데요. 하나님과 동행하는 노아에게 하나님께서 자신의 계획을 알려주셨어요. Cái điều quan trọng đầu tiên mà chúng ta nhìn thấy được ở đây trong câu 13 đấy là Đức Chúa Trời nói cho cái người đồng hành cùng Đức Chúa Trời về kế hoạch của Ngài. 우리는 하나님께 순종하고 싶어 하지만 하나님의 계획이 굉장히 궁금해하는 사람들이 많아요. Chúng ta mong muốn là vâng phục Đức Chúa Trời nhưng mà cũng có rất là nhiều người tò mò hay là mong muốn biết được về cái kế hoạch của Chúa. 하나님, 당신의 뜻이 무엇입니까? 라고 궁금해하는 사람들이 꽤 많이 있어요. Có rất nhiều người mà muốn hỏi Chúa rằng là Chúa ơi, kế hoạch của Ngài là gì? 바로 저와 여러분에게도 하나님께서 은혜를 주시고 또 우리가 하나님 앞에 의롭게 살기로 결단을 하고 그 삶을 실천해 나가다 보면은 하나님께서 우리에게 그분의 뜻을 알려주세요. Và khi mà chúng ta đã được Đức Chúa Trời ban cho ân điển rồi và chúng ta quyết định là sống một cuộc sống công chính trước mặt Chúa, và khi mà chúng ta muốn thực hiện cái sự công chính đấy ở trong cuộc sống của chúng ta thì Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta nhìn thấy được cái ý muốn của Chúa ở trên đời sống của mình. 그럼 하나님의 뜻을 알게 된 노아는 어떻게 했어요? Và vậy thì Noe là một người mà đã biết được ý muốn của Chúa rồi thì ông ấy đã làm gì? 뒷부분에 있어서 본문에 읽진 않았는데 22절이 있습니다. 6장 22절. 혹시 있어요? 안 했어요? 22절 말씀이 노아가 그와 같이 하여 하나님이 자기에게 명하신 대로 다 준행하였더라라고 나와요. Ở trong cái phân đoạn ngày hôm nay của mình thì không có, nhưng mà ở cuối của đoạn 6 là câu 22, đoạn 6 câu 22 nói rằng là Noe làm mọi điều đúng như lời Đức Chúa Trời đã truyền phán. 하나님께서 우리에게 그분의 뜻을 알게 하실 때는요, 우리에게 순종을 기대하세요. Và Đức Chúa Trời khi mà Ngài đã cho chúng ta biết được cái ý muốn của Ngài á, thì Chúa cũng mong muốn chúng ta chờ đợi cái sự vâng phục của chúng ta. 물론 오늘 6장 말씀에 나오는 이 하나님의 계획은 어마어마하게 무서운 내용이었어요. Nhưng mà ở đây thì cái nội dung mà kế hoạch của Đức Chúa Trời ở trong nói đến trong đoạn 6 này là một cái kế hoạch nó rất là lớn, rất là vĩ đại. 이 세상의 모든 생명을 쓸어버리겠다는 그런 어마무시한 계획이었어요. Và cái việc cái kế hoạch rằng là Ngài sẽ quét sạch mọi người ở trên thế giới này là mình nghe rất là đáng sợ đúng không? Nghe là một cái kế hoạch rất là đáng sợ. 사람의 의견으로는 불가능해 보이는 그런 큰 일이었어요. Và đối với ý kiến hay là với con mắt của con người nhìn thì đây là một cái điều rất là lớn mà không thể nào làm được. 하지만 노아는 명하신 대로 다 준행했다라고 오늘 말하고 계세요. Nhưng mà ở trong Kinh Thánh nói rằng là Noe làm mọi điều đúng như lời Đức Chúa Trời đã phán. 즉 하나님의 은혜를 받은 사람이 동시에 의로운 삶을 살고 그 의로운 삶이라고 하는 것은 하나님과 동행하는 사람인데 그런 사람들에게 하나님께서 하나님의 뜻을 알려주시고 그거에 대해서 다시 순종하면서 점점 더 완전해 가는 거예요. Có nghĩa rằng là Đức Chúa Trời đã ban ân điển cho chúng ta và chúng ta sống một cuộc đời công chính trước mặt Chúa, và cái cuộc đời công chính nghĩa là một cuộc đời mà đồng hành với Đức Chúa Trời, và một người mà đồng hành với Đức Chúa Trời thì chắc chắn là sẽ biết ý muốn của Chúa, và khi mà biết được ý muốn của Chúa rồi thì cần phải vâng phục một cách hoàn toàn. Khi mà chúng ta làm như vậy, dần dần làm như vậy thì chúng ta sẽ hướng đến một cái con người trọn vẹn như trong Kinh Thánh nói. 우리가 예수님을 믿고 그 은혜를 순종하면서 말씀의 아주 작은 것들을 실천해 나갈 때 그럴 때 다시 더 큰 믿음이 생기고 하나님께서 다시 그분의 뜻을 조금 더 보여주시고 그 조금 더 보여주신 것에 다시 순종하면서 점점 완성의 길을 가는 겁니다.
Và đã áp dụng với đời sống của chúng ta thì khi mà chúng ta đã tin Chúa, chúng ta nhận lấy ân điển của Chúa và chúng ta nhìn thấy được cái kế hoạch của, biết được cái kế hoạch của Chúa, khi mà mình thực hiện ý muốn của Chúa một chút một, thì Chúa sẽ ban cho chúng ta một cái đức tin lớn hơn để thực hiện một cái kế hoạch lớn hơn của Chúa. Và cứ như vậy thì chúng ta sẽ tiến tới được một cái cuộc đời trọn vẹn mà như là Chúa nói. 그렇게 믿음의 길을 살아간 사람들이 하나님으로부터 완전한 자라는 칭함을 받고 하나님과 동행하는 자라는 칭함을 받게 되고 노아와 같이 살게 되고 에녹과 같이 천국에 올라가게 돼요. Và khi mà chúng ta sống một cuộc đời như vậy, giống như Noe, chúng ta sẽ nhận được một cái đức tin của chúng ta sẽ dần dần lớn hơn và Chúa sẽ bày tỏ cho chúng ta những cái kế hoạch lớn hơn của Ngài. Khi chúng ta vâng phục Chúa trong những cái kế hoạch dần dần như vậy thì mình sẽ được gọi là một người công chính trước mặt Chúa, một người trọn vẹn trước mặt Chúa, giống như một người đồng đi với Chúa, giống như ông Hê-nóc, và cũng giống như là Đức Chúa Trời gọi ông Noe là một người trọn vẹn, một người đồng đi với Đức Chúa Trời. 근데 우리가 이 길을 따라가지 못하고 그냥 나는 예수님 믿었으니까 됐어 하고 내 마음대로 살아버리면 어떻게 되겠어요? Nhưng mà 반대 방향으로 가는 거예요. 반대 nhưng 방향. mà nếu chúng ta chỉ nói rằng là tôi đã tin Chúa rồi, tôi đã được sự tha thứ rồi, mình chỉ như vậy thôi và không làm theo ý muốn của Chúa, thì cuộc đời của chúng ta sẽ nó sẽ đi theo hướng ngược lại. 하나님을 따르지 않고 성경을 따르지 않고 반대로 살다 보면 하나님 뜻을 알지 못하게 되고 알지 못하니까 계속 엄연대로 가는 거예요. Nếu mà chúng ta không có làm theo ý muốn của Chúa thì 반대 방향으로 가요. thì 멀어지는 chúng ta 방향. sẽ dần sẽ trở nên xa rời Chúa thôi. 자, 이제 오늘 함께 나눈 이 내용을 종합해서 우리 스스로에게 그리고 성경에게 한번 질문을 해보면 좋겠어요. Ngày hôm chúng ta sẽ cùng nhau tổng hợp lại cái nội dung ngày hôm nay mà chúng ta đã được học, và chúng ta một lần nữa hãy tự suy nghĩ trong cái bản thân của mình. 하나님께서 한탄하시고 근심하셨다라는 표현까지 써가면서 하나님도 자신의 결정을 후회하시나라는 오해를 불러일으킬 정도의 내용인데 그럼에도 불구하고 노아의 홍수 사건을 성경에 쓰게 하셨어요. Chúng ta hãy thử đặt câu hỏi một lần nữa cho Kinh Thánh rằng là khi mà Đức Chúa Trời nói rằng là Ngài hối tiếc hay là Ngài đau buồn về cái việc mà phải 여러분 생각해보세요. 여러분이 예를 들어서 아름답게 그림을 그렸다가 이 그림을 망쳤어. 그래가지고 그림을 막 지웠어. 그러면 이 그림을 그렸던 내용을 남겨놓고 싶어요? 안 남겨놓고 싶어요? Khi mà Đức Chúa Trời nói rằng là Ngài hối tiếc về cái điều này á, thì tại sao mặc dù mà Chúa nói là hối tiếc và phải phán xét con người bằng cái trận hồng thủy, thì tại sao mà Kinh Thánh vẫn viết lại cái nội dung này? Giống như chúng ta thử suy nghĩ là mình vẽ một cái bức tranh ra rồi mình thấy nó xấu quá rồi mình xóa nó đi rồi, vậy thì mình muốn giữ nó nữa không? 인간적인 생각이라면 안 남겨놓고 싶겠죠. Theo con người của mình thì chắc chắn là mình không bao giờ muốn giữ lại cái bức tranh như vậy, đúng không? 하나님은 왜 노아의 얘기와 홍수의 얘기를 여기다 쓰셨을까요? Nhưng mà vậy thì tại sao mà Đức Chúa Trời lại vẫn để cái câu chuyện về Noe, về cái trận hồng thủy này ở trong Kinh Thánh? 그거는 바로 세상이 아무리 죄악으로 물들었어도 하나님께서는 은혜를 베푸실 그 노아의 중심을 두셨기 때문이에요. Bởi vì rằng là mặc dù thế gian này có tội lỗi, có chìm đắm trong tội lỗi như thế nào đi chăng nữa, thì Đức Chúa Trời vẫn con mắt của Đức Chúa Trời vẫn nhìn thấy một người rất là công bình, rất là công chính, và Ngài ban ân điển cho một người giống như Noe. 바로 여기 오늘 이 자리에 모인 여러분들이, 저와 여러분들이 바로 오늘 이 세상, 오늘날의 이 세상, 죄악과 탐욕과 타락으로 가득 찬 세상 가운데서도 하나님께서 그 눈으로 은혜를 찾았던 이 시대의 노아들이라는 걸 말씀하고 싶으십니다. Và thông qua cái câu chuyện của Noe này thì Chúa cũng muốn nói với chúng ta rằng mỗi chúng ta ngồi ở đây là một Noe ở trong thời hiện đại, sống giữa một cái thế giới đầy tội lỗi, đầy những cái sự gian dối và những cái sự sa ngã như vậy, thì Đức Chúa Trời vẫn dùng cái ánh mắt đầy ân điển để tìm đến với chúng ta giống như Noe ngày xưa. 그러면 이 시대의 노아는 어떻게 살아야 될까요? Vậy thì chúng ta là những Noe của thời đại hiện nay thì chúng ta cần phải sống như thế nào? 바로 우리도 하나님과 동행하면서 Và chúng ta cần phải đồng hành với Đức Chúa Trời.
세상에 휩쓸려서 나를 높이거나 인정받고 싶어하거나 명예를 얻기를 바라지 말고 Chúng ta không có nhìn vào những cái điều của thế gian này, những cái danh vọng địa vị của thế gian này. 세상 사람 누구도 알아주지 않더라도 하나님께서 말씀하신 것을 순종하면서 이 21세기의 영적인 방주를 지어야 되지 않겠어요? Chúng ta hãy trở thành những Noe của thế kỷ 21, là những cái người mà xây dựng nên những cái con tàu thuộc linh, để có thể, mặc dù là những cái người xung quanh không nhìn thấy được cái sự vâng phục của chúng ta với Chúa, nhưng mà Chúa biết chúng ta như thế nào. 노아는 그 시대의 그 죄악된 세상 속에서 방주를 지었고 생명을 태우는 방주를 지었고, 바로 우리는 2026년에 하나님과 동행하면서 이 세상에 길을 잃어버린 영혼들을 위한 영적인 방주를 우리는 지어야 돼요. Và giống như là Noe ngày xưa, ông ấy xây một cái tàu như vậy để cứu những cái sinh mạng, thì chúng ta ngày hôm nay thì cũng sẽ trở thành, trong năm 2026 này, chúng ta hãy trở thành những Noe của thế kỷ 21. Mình hãy xây dựng những cái con tàu thuộc linh, cứu vớt những cái cuộc đời những người đang không biết đến Chúa. 혹시 여러분 중에 아직까지 예수님을 잘 모르고 이런 영적인 삶이 어떤 건지 잘 모르겠다면 오늘 잘 오셨어요. 이 영적인 방주에, 이 구원의 방주에 여러분이 올라타셔야 돼요. Có thể là trong chúng ta thì cũng có những người vẫn chưa biết thế nào là một cuộc sống, một cuộc đời mà tin nhận Chúa phải sống như thế nào, thì cái bài giảng ngày hôm nay cũng là một cái lời kêu gọi dành cho chúng ta, rằng là chúng ta có thể bước lên con tàu cứu rỗi của Chúa để 또 여러분이 có thể một 이미 cuộc sống mới. 하나님의 은혜를 경험하고 예수님을 믿는다면은 이제는 주저앉아 있지 마세요. Và đối với những người trong chúng ta là những người đã tin nhận Chúa, đã kinh nghiệm được cái ân điển của Chúa rồi á, thì chúng ta cũng đừng có ngồi một chỗ như vậy. 여러분 한 명 한 명이 이 시대의 노아이고 여러분이 영적인 방주를 지어야 돼요. Mỗi chúng ta là Noe ở trong thời đại này, và chúng ta cần phải xây dựng nên những cái con tàu thuộc linh. 하나님을 알지 못하고 죄악으로 가득 찬 세상에서 방황하는 여러분의 친구들과 주변 사람들이 이 구원의 방주에 탈 수 있도록 여러분이 영적인 방주를 지어야 돼요. Chúng ta phải xây dựng nên một cái con tàu thuộc linh, để rồi những cái người xung quanh chúng ta, những người bạn hay là những người cùng làm việc với chúng ta, những người đang sống trong tội lỗi đấy, có thể lên được cái con tàu này. 방주는 어떻게 했어요? 노아가 야, 넌 타면 안 돼. 우리 가족만 탈 거야 했어요? Khi mà làm cái con tàu đấy thì Noe có phải là ông ấy nói rằng tàu này chỉ mỗi gia đình tôi được vào không? Hay là ông ấy làm gì? 노아가 동물들 태우면서 우리 가족 먹을 것만 챙기고 동물들 먹을 건 아무것도 안 챙겼어요? Có phải là Noe đem những cái con vật lên tàu, sau đó là ông ấy chỉ chăm lo cho gia đình của ông ấy chứ không có cho những cái con vật ở trong tàu ăn không? 그러지 않았죠? Không phải như vậy đúng không? 오는 동물들을 다 받아들이고 Ông ấy đã tiếp nhận tất cả những cái con vật ở trên thế giới, 함께 먹을 것들 준비하고 và ông ấy chuẩn bị cả đồ ăn cho nó, 사랑을 나눴어요. và ông ấy chia sẻ cái tình yêu thương nữa. 여러분의 방주로 사람들을 초대하시고 Chúng ta hãy mời mọi người, mời những người xung quanh đến với cái con tàu này, 그들에게 생명을 나누시고 và hãy chia sẻ cái sự sống vĩnh cửu cho họ. 하나님을 따라 순종하는 삶을 살다 보면 Khi mà chúng ta sống một cuộc đời vâng phục Đức Chúa Trời, 바로 이 시대의 노아 여러분들에게 하나님께서 의로운 자, 완전한 자, 하나님과 동행하는 자라고 말씀하실 거예요. thì chắc chắn rằng Đức Chúa Trời sẽ gọi chúng ta là những Noe của thời hiện đại, là những người mà trọn vẹn, những người đồng hành với Đức Chúa Trời. 여러분 그렇게 사실 수 있겠어요? Chúng ta có thể sống như vậy không ạ? 아멘. 네. 저와 여러분도 하나님의 은혜로 의로운 자, 완전한 자, 그리고 하나님과 동행하는 사람으로 불리며 순종하며 살아가게 되기를 축복합니다. Chúc phúc cho tất cả mọi người rằng chúng ta sẽ trở thành những người sống theo ý muốn của Chúa, những người sống theo vâng phục Chúa, để trở thành một người công chính, một người trọn vẹn trước mặt Đức Chúa Trời. 자, 우리 같이 찬송 하나 불러볼 텐데요. 내가 매일 기쁘게